Chuyên Giang xin kính chào quý vị khán giả của đài SBTN. Thưa vị, hôm nay Chuyên Giang đang có mặt tại thành phố Hanover, tiểu bang Massachusetts. Và hôm nay là một sự kiện rất là đặc biệt là chúng tôi đến đây để có một ngày khởi động tranh cử cho lần thứ 3 của Trâm Nguyễn. Nhưng mà đặc biệt hơn đó là ngày birthday của Dân Biểu Trâm Nguyễn. Thì lời đầu tiên thì Chuyên Giang xin gửi lời Happy birthday từ Trâm Nguyễn. Nào, chẳng những vậy mà trong 2 tháng rưỡi vừa qua thì có rất là nhiều tin vui đối với Dân Biểu Trâm Nguyễn. Đó là cô vừa lên xe hoa về nhà chồng. Wow, ở đây ở Mỹ thì chúng ta không về nhà chồng mà về nhà của cô Trâm, nhưng mà cũng là một lần nữa thì Trường Giang xin chúc mừng nào birthday nè, về nhà chồng nè, rồi hôm nay thì chúng ta khởi động cho cuộc tranh cử năm 2022. Thì lời đầu tiên Trường Giang mời Trâm Nguyễn gửi lời chào đến quý vị khán giả của đài SBTN. Xin cảm ơn anh Trường Giang đã lặn lội tới thành phố Hanover và rất là hân hạnh có dịp này để trò chuyện với khán thính giả của đài SBTN. Trường Giang nhìn xung quanh thì dĩ nhiên là rất ít người Á Đông, ngoại trừ em gái và bố và ba. Thì tại sao một người Á Đông của mình trong một cái khu vực mà toàn là Mỹ trắng lại ủng hộ cho một người Á Đông như Trump để tranh cử cho chức dân biểu của tiểu bang? Trước nhất là trong địa hạt này anh cũng biết là chỉ 90 mấy % là người Mỹ trắng, rất ít người Á Đông và Trump là người da màu đầu tiên là dân biểu của địa hạt này. Trump rất hân hạnh là người đầu tiên và Trump muốn tiếp tục xin phép cho Trâm nói tiếng Anh để cho dễ dàng hơn. I want to continue to be there for the people, to listen to them, and I think that is the most important aspect of being a representative. To be a good representative, you have to listen to the needs of the people. And as I've shown them since my election in 2018, we have been very responsive to their needs, especially the last 2 years when hundreds of people reached out to us to get help with unemployment, to get access to resources, to even ask questions about vaccinations, where to get testing. My mighty team of just 2 people don't realize that, it's just myself and my legislative director, Tobin, but we are always responding to people, making sure that we get the right information out there to them and to my constituents and even others who are outside the district. They love the communication from our office. We have a bi-weekly newsletter, a bi-monthly newsletter, and we are very active on social media to let people know what events are coming up, what information is coming up, and all of that is just very crucial, especially during a time of so much uncertainty. Wow, dĩ nhiên là cô Trâm Nguyễn vừa nói là dễ dàng tiếp cận là một điều, nhưng mà quý vị biết rồi, Trâm Nguyễn làm việc rất là cực lực. Tại vì Trường Giang vừa nghe một người bạn, cái đồng nghiệp của cô Trâm Nguyễn nói là 2 giờ sáng tưởng cô là người cuối cùng thức để trả lời email, nhưng mà ngược lại Trump lại còn thức trễ hơn nữa. Tức là cái công việc của Trump làm ngày đêm, không thể nào mà hết công việc được. Đối với cộng đồng người Việt của chúng ta, khi mà tham gia vào chính trị là một cái điều rất là khó, không phải đơn giản. Thì Trump có những cái lời khuyên gì đối với những người bạn trẻ giống như là Linh Sĩ Trương, Sĩ Kém here? Linh Trương đến đây thì để mục đích là gặp Trump và cũng như là muốn theo bước chân của Trump. Thì Trump có những lời khuyên gì của những người bạn trẻ sau này để bước vào con đường chính trị? Yes, I am very excited to get young people involved. Nhất là tại vì Trump là hiện tại là người Mỹ gốc Việt duy nhất ở trong the legislature, nên Trump rất muốn làm việc với những người bạn trẻ, nhất là bạn trẻ người Mỹ gốc Việt luôn, để cho họ biết thứ nhất là legislation là như sao, state house cái process như thế nào, và tại sao mà cộng đồng của mình nên và phải tham gia trong voting. Voting là tiếng nói của cộng đồng của chúng ta. Mình muốn khuyến khích cộng đồng nên tham gia trong không những là như presidential election mà local elections cũng rất là quan trọng. Tại vì những cái luật mà impact community của mình nên có tiếng nói địa phương của mình. Để cho Trâm nói tiếng Anh thêm để cho nó rõ ràng hơn. It's so important for everyone to get involved in all
levels of government because policies affect us every single day. And we need to understand that we should have a voice in how policies affect us. As you heard my speech earlier when I talked about representation, what does that mean to have an immigrant at the table when we talk about issues that affect immigrant communities? What does that mean to have a woman at the table when we talk about issues affecting women? What does it mean to have someone who came from a working class family and saw my parents struggle? I bring the experience and values with me every single day and how I work on policies, and regular people need to understand that everything that we do in government, we hope that it will help you, but if you don't tell us, we don't know. And so we want that feedback from people, and every single election is your opportunity to choose a representative or an elected official who represents your values. Wow, Chị Giang hy vọng là trong nhiệm kỳ lần thứ 3 này thì Trâm sẽ tiếp tục chiến thắng và sẽ tiếp tục phục vụ cho đồng hương ở đây. Thì một lần nữa, quan trọng nhất là ngày hôm nay, ngày sinh nhật, cho nên Chị Giang một lần nữa chúc mừng sinh nhật Trâm. Dạ, xin cảm ơn anh Trường Giang và xin cảm ơn quý vị đã cho Trâm cơ hội để trò chuyện với quý vị ngày hôm nay. Lindsay, you are a guest speaker today, and I heard you speak highly about Trump and how she inspired you to be involved in politics. Now, share your thought about why that make you feel like you need to follow a footstep to be an Asian American into politics. Well, I always thought that I wanted to go into politics. So seeing a person like Trâm Nguyễn being a great person to really represent as an Asian American, but also the first Vietnamese American person in politics really helped me to inspire like that I could do that instead of something like being in the background of like, oh, maybe I could do that in the future. She's really just a groundbreaker in this sense, because when I saw her speaking at the Stop Asian Hate rally at Andover, I was inspired from her words and also her experiences. And that's why I invited her to speak at the North Andover High School Asia Night 2022 event, because her words impacted me so greatly, and I wanted to do the same for other kids like me. What do you think about representation in America, particularly Asian representation? I think a lot of times it will be put out like, so for instance, there's the Stop Asian Hate that has been persisting around for like the past 2 years around. Since the pandemic, there's a lot of hatred towards, and it's projected towards Asians, whether that be stereotypes or whether that be microaggressions towards them. And a lot of the time, the wavelength of Asian representation will be, oh, let's make this character in a TV show Asian, not so much let's teach the history. So I think a lot of the times it is overlooked and it's not correctly represented in media. Now, you are going to UMass Boston next year. What do you think your future gonna be in the next like 4 year, 5 year after you graduated? Hopefully 4 or 5 years after I graduate, I get a job as a nurse. I mean, that's one of the biggest things. But definitely, it's not my end goal. I know that I do want to go into nursing, but my goal for a long time, and I know my parents are against it because they're afraid for me, but I wanted to become a lawyer actually. So hopefully that's a lifelong goal that I will be able to achieve one day. Kính thưa quý vị, đó là một bạn trẻ vừa học xong high school và sẽ là học đại học, và bạn rất là cảm thấy mến Trâm Nguyễn, và hôm nay có mặt trong ngày hôm nay cũng là một người nói chuyện cùng với các vị quan khách trong ngày hôm nay và cử tri trong ngày hôm nay. Và hy vọng của bạn là sau này bạn có thể, ngoài làm y tá ra, bạn muốn là một luật sư. Thì Trường Giang mong là ước mơ của bạn sẽ trở thành sự thật. Trường Giang tường thuật cho đài SBTN từ thành phố Andover, tiểu bang Massachusetts. Một lần nữa xin kính chào quý vị.